quà Tết. Đến ngay Garden Farm để riêng về những món quà ý nghĩa giá chỉ từ 300.000 đồng. Với thiết kế sang trọng và sản phẩm đa dạng phù hợp trong những dịp lễ Tết. Từ hộp quà sang trọng như Trường Xuân với tông màu đỏ tươi mới, thiết kế tinh tế sang trọng như Kim Phúc, hay đậm chất mùa Tết như Thịnh Vượng, còn Xuân Phú Quý mang đến tài lộc và may mắn. Kim Ngọc mang đến sự tràn đầy sức sống và hy vọng. Đại Cát với tông màu cam nổi bật tượng trưng cho sự khởi đầu mạnh mẽ. Tết không chỉ là khoảnh khắc sum vầy mà còn là dịp trao đi yêu thương, gửi gắm những món quà ý nghĩa. Xuân trọn vẹn, Tết đông đầy, Garden Farm luôn bên bạn mọi khoảnh khắc đoàn viên.